lộ luôn rồi. Thank you.
không được nữa. Ghê thiệt. Mưa này bù hơn mấy hôm ngày hôm trước luôn nè. Coi mực nước cho mấy bạn coi mực nước có nào như cái sông luôn á, giờ giảm đó, mưa lớn chứ hôm nãy là rồi luôn. Lên có mình